Huyệt vị thương BL50. Vị trí huyệt vị thương BL50 nằm ngang mức bờ dưới mỏm gai T12, tương ứng khe T12 L1. Trên đường bả, tuyến tham chiếu cách đường giữa lưng 3 thốn. Cách lấy huyệt. Xác định vị trí của T12. Cách 1. Qua mỏm gai C7. Mỏm gai đốt sống cổ C7 thường nhô cao nhất, dễ sờ thấy. Khi cử động cổ, gập, duỗi hoặc xoay, mỏm này di động theo các đốt sống cổ phía trên. Đốt sống ngực T1 nằm ngay dưới C7. Mỏm gai T1 hầu như không di động theo các cử động cổ. Từ C7 đếm xuống qua 11 đốt sống để đến với mỏm gai T12. Cách 2. Qua bả vai. Người bệnh đứng hoặc ngồi thẳng, hai tay buông thõng tự nhiên. Mép trên của góc trong xương bả vai thường đồng mức với mỏm gai T2. Đếm xuôi xuống, mỏm gai cách 9 đốt sống phía dưới là T12. Hoặc xác định góc dưới xương bả vai thường tương ứng mức T7. Rồi tiếp tục đếm xuôi xuống để xác định T12. Cách 3. Qua xương sườn 12. Xác định vị trí khớp của xương sườn dưới cùng xương sườn số 12, xác định T12. Cách 4. Qua đường Tuffier. Qua hai điểm cao nhất của mào chậu, xác định đường Tuffier đi qua mấu gai L4. T12 là đốt thứ tư phía trên L4. Xác định đường bả, đường nửa bả. Theo quy ước, khoảng cách từ đường giữa lưng, đốc mạch đến bờ trong xương bả vai là 3 thốn. Đường bả chạy song song với đường giữa lưng, đi qua bờ trong xương bả vai, cách đường giữa lưng 3 thốn. Đường nửa bả cũng chạy song song với đường giữa lưng, nằm ở nửa khoảng cách từ đường giữa lưng đến bờ trong của xương bả vai, tương ứng 1,5 thốn. Xác định huyệt. Từ khe T12, L1, bờ dưới mỏm gai T12. Xác định đường ngang tham chiếu. Giao điểm giữa đường ngang này và đường bả là vị trí huyệt vị thương BL50. Neo điểm. Huyệt vị thương BL50 nằm trên đường bả, cách đường giữa lưng 3 thốn, ngang mức khe mỏm gai T12L1. Cùng ngang, trên đường giữa lưng, khe T12L1 không có huyệt đốc mạch. Hai huyệt cùng nằm ngang mức khe mỏm gai T12L1 theo thứ tự từ trong ra ngoài. Vị du BL21 trên đường nửa bả. Vị thương BL50 trên đường bả. Phía trên, huyệt y xá BL49 nằm trên cùng đường bả, ngang mức khe mỏm gai T11T12, cao hơn huyệt vị thương BL50, một khe mỏm gai. Phía dưới, huyệt hoang môn BL51 nằm trên cùng đường bả, ngang mức khe mỏm gai L1L2, thấp hơn huyệt vị thương BL50, một khe mỏm gai. Ấn chứng. Tại vị trí BL50, có thể cảm nhận vùng mô cơ dày của lưng bên, nằm giữa khối cơ lưng rộng và khối cơ cạnh cột sống. Tác dụng và chức năng chính. Hòa vị, kiện tỳ,
điều hòa tiêu hóa. Giúp điều hòa chức năng tỳ vị, tăng cường vận hóa và tiêu hóa thức ăn, cải thiện tình trạng đầy bụng, chướng hơi và khó tiêu. Giáng nghịch vị khí, giảm đầy tức thượng vị. Hỗ trợ đưa khí vị đi xuống đúng hướng, làm giảm buồn nôn, nôn ói, ợ hơi và cảm giác nghịch khí vùng thượng vị. Ôn trung, điều hòa trung tiêu. Cân bằng chức năng trung tiêu, giúp tăng hiệu quả hấp thu dinh dưỡng, giảm rối loạn tiêu hóa do hư hàn hoặc khí trệ. Hành thủy, hỗ trợ giảm phù và tích nước, góp phần điều hòa chuyển hóa dịch thể, giảm tình trạng ứ trệ nước gây phù nhẹ hoặc nặng bụng. Điều chỉnh tiêu hóa trẻ em, tăng hấp thu dinh dưỡng. Hỗ trợ cải thiện chứng kém tiêu hóa, kém hấp thu ở trẻ em, giúp cơ thể phát triển ổn định hơn. Giảm đau vùng thượng vị và lưng liên quan tiêu hóa. Làm dịu đau tức vùng bụng trên và vùng lưng do rối loạn chức năng tỳ vị hoặc khí trệ kéo dài.